Now you know how to write a good subject line. Let's move on to greeting. What greeting you use depends on, of course, on who you are writing to and your relationship to that person. Let's take a look at several situations here. If you know the person name, but you haven't met him or her yet, so these are some greetings you can use. And these are formal. Okay? And how about when you know the person's name and you want to be a little less formal and more friendly? You can use this one. You can use their first name with dear, but without the title. And the last one, if the person use his or her first name in the closing, you can use the first name in your greeting. Rồi, nếu như các bạn biết người ta nhưng mà bạn chưa gặp bao giờ thì các bạn có thể formal một chút xíu, trang trọng một chút xíu ha. Đó là mình sẽ dear, ông, Lee và mình sẽ sử dụng cái họ của người ta. Ưu tiên về họ nha. Đây là Banks cũng là họ luôn. Và trong trường hợp bạn biết tên và bạn cũng muốn thân thiện hơn với người ta một chút xíu thì mình có thể dùng cái first name của người ta và lúc này mình bỏ đi cái Mr. hay Miss ha. Và không Miss và tên nha các bạn. Và tương tự nếu như người ta sử dụng cái tên như thế nào với phần closing, tức là cái phần chào kết, thì các bạn có thể sử dụng ngay chính cái tên mà người ta ký với mình á. Mình sẽ để nó trong cái lời chào của mình. Ví dụ Ngân ghi email cho các bạn, Ngân ghi Bass, xong Ngân ký Ngân. Thì mặc dù đây là lần đầu tiên bạn gửi email cho Ngân, bạn vẫn có thể phản hồi lại cho Ngân là Dear Ngân. Bạn có thể phản hồi lại như thế này luôn. Đó, nếu như Ngân ký tên là như thế này trong phần closing thì bạn có thể greeting như thế này. Được không ạ? Không cần Miss Huỳnh ha, mặc dù Ngân tên là Ngân Huỳnh, các bạn không cần luôn, riêng Ngân là được. Nhưng một lần nữa chúng ta phải coi người ta ký ở đâu, người ta ký như thế nào trong phần closing nha. It's perfectly okay to use just the person's family name with Mr. or Ms. Or the first name and without dear. If we want to be a little friendlier to someone we know, like a friend or a colleague, like you can also use hi. Like hi Sarah, hi Jason, like this. Và đôi khi các bạn không cần phải xài dear luôn, các bạn có thể vừa vào email thì sẽ là ông Lee, bà Bank. Hoặc là mình muốn friendlier một xíu, mình có sử dụng hi ha. Và mình đi chung với cái first name là cái tên của người ta. But what if you don't know the name of the person you are writing to? The best thing is to use dear with the position of the person. Like this. Dear Human Resources Manager. Dear Customer Service Agent. However, we don't use the company name after dear. We always address an email to a person. Trong trường hợp các bạn không có biết là mình đang gửi email cho ai về cái tên của họ, mình chỉ biết cái chức danh thôi, thì các bạn có thể dear cái chức danh công việc của họ. Trong trường hợp này dear quản lý nhân sự và dear về chăm sóc khách hàng. Đấy, và chúng ta không dear với tên công ty nha mọi người nha. Chúng ta luôn luôn ghi email và dear một ai đó. So, if we want to send an email to a group of people, we can use something like this. So, dear all, team, hi folks, hi everyone. And the last two is a little informal, so be careful. Rồi, và khi mà các bạn gửi email cho một group một nhóm người thì các bạn có thể ghi như sau ha. Dear all, dear tất cả mọi người. Cái này nó cũng khá là formal đấy, hoặc là neutral ha. Hoặc là team, tên của team đó phải. Rồi, hi folks, xin chào mọi người, xin chào các bạn. Thì hai cái cuối cùng nó sẽ hơi suồng sã một xíu cho mình lưu ý nha. However, what you gonna do if you don't know the person's name or the position? You just start the email without the deal or anything, and it is okay. Just start like this. Rồi khi mà các bạn không biết tên của người ta, không biết chức vụ gì luôn đó, thì các bạn cứ start email thôi, không cần đi, không lần chờ lời chào gì hết ha, cứ thẳng vào chủ đề là được. Okay, what about punctuations? Well, notice that we use a period after Mr. or Ms. at the end of greeting, and we use either a colon in the United States, in American English, and for the British one, you don't need to. Okay, and this is a little more formal. Đối với dấu câu thì các bạn sẽ lưu ý là giọng Mỹ chúng ta sẽ có dấu chấm đằng sau cái title, tức là cái chức danh ha, Mr. hay là Ms. là bà. Và các bạn có thể hai chấm thì cái hai chấm nó sẽ more formal hơn, nó sẽ trịnh trọng hơn. Và chúng ta có phẩy đằng sau ha, như bình thường. Còn đối với giọng Anh, tiếng Anh thì các bạn không có cần dấu gì hết.
Nếu mà các bạn để ý thì từ đầu đến giờ Ngân không có sử dụng hai cái danh xưng này. Bởi vì sao? Trước khi mà Ngân đi giải thích ha, thì Ngân muốn hỏi các bạn một câu là nếu như Ngân ghi một cái danh xưng cho cái người đàn ông, cái chức danh người đàn ông là Mr. ví dụ Robinson, for example, Mr. Robinson, thì mình biết Robinson đã có vợ hay chưa đâu không các bạn? Mình biết không? Mình không biết ha. Và cái này thì mình biết đối với Mrs. Các bạn đọc hai âm ha, Mrs. thì mình sẽ dành cho người đã có gia đình, phụ nữ đã có gia đình. Và người phụ nữ chưa có gia đình thì chúng ta sẽ xài Miss. Tại sao nó như vậy? Ngân cũng chả hiểu nữa các bạn. Và đôi khi nó cũng sẽ gây ra cho mình cái sự khó khăn khi mình viết mail. Đó là bây giờ bạn viết thư cho Ngân đi ha. Làm sao bạn biết Ngân có gia đình hay không? Rồi Ngân không đeo nhẫn luôn nè mọi người. Làm sao các bạn biết? Đó, thì mình phải rối quá. Mà nếu mà cô này cổ mà đã có gia đình rồi á, thì mà mình ghi miss thì nó cũng kỳ, nói chung là mệt quá. Cho nên người ta mới đòi quyền phụ nữ và đấu tranh cho một cái danh xưng chung của người phụ nữ, và cái danh xưng đó không liên quan đến mối quan hệ có gia đình hay không đối với người đàn ông. Đó là Ms. Ms đây các bạn, Ms, MS thôi ha. Và các cách đọc của nó sẽ là Ms. Sorry, Ms. Đây, Ngân ghi phiên âm cho các bạn. Còn đối với người phụ nữ đã có gia đình thì các bạn đọc hai âm Mrs. Được không các bạn? Mrs. hoặc là Mrs. Tùy các bạn. Giờ cũng được hoặc là sir cũng được. Và cái này chúng ta đọc là Miss như bình thường thôi. Miss. Now, can you help me to choose the correct greetings? Which one is correct? Number 2, very good. And number 3, and one more. Hi everyone, very good. Bây giờ chúng ta đi từng cái nha. Đầu tiên, tại sao cái này sai các bạn? Bởi vì nó đi chung cả tên và họ. Chúng ta không đi cả tên và họ như thế này. Trên number 1, không chính xác. Number 2, vì sao chính xác? Bởi vì bạn có thể hơi informal hơn một chút xíu, friendly hơn với dear và tên của người ta. Và có phẩy đàng hoàng ha. Và lúc này chúng ta không quá chuyên nghiệp, mình sẽ hơi văn phong, friendly một chút xíu. Next one, Ms. Lee. Chúng ta có cái danh xưng Ms và có họ của họ, có họ và 2 chấm, và đây sẽ là văn phong formal. Đôi khi các bạn có thể bỏ dear cũng được. Các bạn có thể nhớ lại cái phần nãy Ngân mới giảng. Tiếp theo, number 4, vì sao nó sai? Bởi vì chúng ta không dear tên công ty. Next one, chỗ này kỳ lạ, không có phẩy ở chỗ này các bạn ha, phẩy ở đây chưa chính xác, chúng ta sẽ phẩy đằng sau. Rồi, số 6, hi everyone, đúng, bởi vì sao? Tại vì nó đúng thôi. Gửi cho tất cả mọi người, và nó hơi informal một xíu, hi everyone. Và tiếp theo Peter, vì sao sai? Bởi vì Peter sẽ cần dính liền, ngay sau đó sẽ là 2 chấm như ở cái số 3. Chứ bạn không cách ra ha. Và tiếp theo số 8, vì sao nó sai? Thứ nhất nó sai dấu câu, chúng ta không kết bằng dấu chấm như thế này. Một là các bạn bỏ luôn theo giọng Anh, hai là các bạn theo giọng Mỹ thì các bạn sẽ 2 chấm formal hoặc là phẩy. And chúng ta không đi Ms. Jennifer, Ms. này nó không đi chung với lại cái tên mà nó phải đi chung với họ. So, we just covered subject lines and email greetings. Now, let's go on to email closings. Unlike in a formal business letter, there are a number of ways to close an email. The most formal way is to use sincerely. You probably want to use this with someone you don't know, or if the topic of the email is serious. Like this. And normally we use one of the following closings here. So choose one or two you like and use those. So notice that we always have a comma after the closing. Rồi, formal nhất thì các bạn có thể sử dụng sincerely ha, và đặc biệt với người mà mình không có biết. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng những cái cách khác ở đây, best regards, trân trọng, các thứ, nếu mà các bạn muốn dịch tiếng Việt. Và chúng ta luôn luôn sẽ có dấu phẩy đằng sau closing nha. Now, last, we don't have to use a closing with a person we know well, like our colleague. We can just put our name like this, John, or sometimes you have the hyphen John. Also, you can use
your full name in your signature and your position, the company you work for, or your contact information like your telephone number. Rồi, trong cái email ha, cái phần cuối cùng khi mà bạn ký tên á, bạn có thể dùng mỗi cái tên của mình thôi, hoặc là sometimes có thêm cái dấu gạch ngang tên của mình với những cái người mà bạn biết rất là rõ, hoặc là mình có mối quan hệ thân ha, ví dụ như đồng nghiệp của mình. Đó, bạn chỉ có cần như thế này thôi, đôi khi cũng không cần phải closing gì hết trơn á. Ngoài ra mình cũng có thể đặt mặc định luôn ở trong cái phần chữ ký signature, đó là cái tên full họ tên của bạn như thế này, và cái chức vụ công ty mà bạn làm việc, và cũng như là cái số điện thoại hoặc là email gì đó nếu mà bạn muốn người ta contact cho mình. Cho nên đây là phần mà bạn có thể điền thông tin, để lại thông tin cá nhân ở cuối mỗi email ha. Ok, summary lại, hôm nay mình học cái gì đây? So, nếu hôm nay bạn đạt 3 cái mục này, xin lỗi 2 mục này, và trong mục thứ hai có 3 mục nhỏ hơn, thì các bạn đã thành công rồi đó. Đầu tiên các bạn nhớ được toàn bộ guidelines cho email mà. Mình làm cho nó dễ bằng những khoảng trắng nè, bằng những cái bullet points, những cái gạch đầu dòng, hay là short paragraph. Next one, mình làm gì nữa Mình sẽ cẩn thận với những cái emoji. Có nên xài mặt cười không? Hên xui ha, tùy lúc nha. Đôi khi nó sẽ không có được professional lắm. Và có được xài dấu 3 chấm không? No, bởi vì bạn đang hét vào mặt người ta. Và tiếp theo là mình sẽ để cái subject line như thế nào? Ngắn gọn và cụ thể ra. Rồi, và tiếp theo các bạn có thể check lại cái phần guidelines của mình nha. Và Ngân cũng đồng thời hướng dẫn cho các bạn về cái subject line, tiêu đề nó như thế nào. Nó là một câu hay là một short nouns? Một short nouns, very good, một cụm danh từ. Và nó cần phải đưa cái thông tin quan trọng, thông tin chính lên trước. Greeting thì sao? Tùy thuộc vào cái người đó, mình có biết họ hay không, thì mình sẽ chọn cái greeting cho nó phù hợp. Và mình đối với người phụ nữ thì mình sẽ chọn greeting nào các bạn? Một lần nữa nào, mình chọn cái nào? This one, or this one? Cái nào đấy? Cái này là ok nhất, bởi vì sao? Khỏi suy nghĩ có chồng hay chưa không quan trọng. Mối quan hệ đi làm thì nó chuyên nghiệp thôi, không quan trọng là bạn có chồng hay chưa ha. Đấy, chọn cái cuối cùng giùm Ngân. Và tương tự chúng ta có Mr. Rồi, and đó là phần greeting. The last one, closing thì sao? Lại một lần nữa, tùy theo là bạn đang nói chuyện với ai, các bạn có thể dùng sincerely là formal nhất, và những cái còn lại thì nó cũng neutral, nó khá là neutral ha. Và chúng ta có thể ký tên bằng cái tên của mình đối với đồng nghiệp thân, mối quan hệ của mình là cũng ok với người ta đó. Còn nếu không thì mình sẽ có thể ký hẳn ra để mặc định luôn, ví dụ Ngân Huỳnh, xong rồi cái chức vụ của mình, tên công ty của mình, và cái phương tiện liên lạc của mình đối với họ. Rồi, và video này hiện tại nó đang rất là dài rồi, cho nên Ngân nghĩ là Ngân sẽ dừng ở đây thôi. Và hy vọng là sau video này các bạn đã học thêm được một xíu gì đó về email và tự tin hơn khi mình viết một cái email ha. Và cái video sau nó sẽ về những cái phần khác của email, và các bạn nhớ đón xem. Alright, thank you so much for watching the video. I'll see you soon. Bye bye.